Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ kinh nghiệm cách trộn phân bón cho rau muống sau khi đã thu hoạch. Rau muống thì rất là dễ chăm và dễ bón thôi. Mời các bạn cùng xem và tham khảo. Như ở đây các bạn có thể thấy rau muống của mình đã đến kỳ thu hoạch rồi. Và lại rau muống này là loại 2 mũi tên đỏ mình hay gieo. Mình đã có một clip riêng về chia sẻ cách trồng và gieo hạt hoặc là cấy cọng cho rau muống. Thì cách trồng, cách cấy cọng làm sao thì mời các bạn xem và tham khảo ở clip đó. Ở clip này hôm nay mình chỉ chia sẻ cách bón phân sau khi đã thu hoạch cho rau muống. Đây các bạn có thể thấy rau muống mình rất là dài và ngon. Nhưng mà hiện tại là thời tiết miền Bắc đầu năm nay là không ủng hộ nhiều. Thời tiết rất nhiều mưa, trời âm u. Nửa tháng nay rồi chưa có nắng nên mà rau muống nhìn sắc màu cây rau muống nó cũng kém, chứ nó không được xanh và sắc nét như mọi năm. Như ở trên kia mình đã thu hoạch để ăn dần rồi. Đây mình còn mấy thùng, mình mới nhớ ra mình làm clip chia sẻ cùng với các bạn. Như đây thu hoạch rau muống thì các bạn nên chú ý là cắt cách gốc tầm 2 cm nhé. Như mình ở đây mình cắt cái chậu này chẳng hạn. Thì cách gốc ra tầm 2 cm để bớt lại các mắt ở dưới, để về sau cho cây đẻ nhánh ra ở các cái mắt ý, chứ không cắt cụt quá. Cắt cụt quá về sau là rau muống nó không còn mắt, nó thối, nó không ra được cây con là nó thối chết. Năm nay thời tiết đầu năm của miền Bắc rất là khắc nghiệt, không có nắng, thậm chí là mưa suốt, nên là các bạn có thể thấy cây rau muống nó đổ hoàn toàn là vằn ra đây. Hết mưa, bão, gió lại quay ra mưa đá. Nên là năm nay miền Bắc đầu năm là trồng rau gì nó cũng là vất vả. Đây trồng rau muống còn đổ đây, chưa huống chi trồng những loại rau khác. Đấy, thu hoạch rau muống thì các bạn cứ cắt bớt lại gốc tầm 2 cm để về sau các cái mắt gốc nó đẻ ra nhánh mới là ok. Đây như chậu này chẳng hạn. Chậu này thì nhìn đẹp hơn chậu kia. Nhưng mà thời tiết năm nay ít nắng, rau muống kém lắm. Rau muống này cần phải thật nhiều nắng. Rau rất tốt và xanh. Như các bạn thấy cọng rau muống rất là ngon.
Đây các bạn có thể thấy mình cắt rau muống, cắt cách gốc khoảng 1 đốt ngón tay, hoặc là có thể dài hơn một chút. Và như thùng này mình đã cắt trước rồi. Các bạn có thể thấy đang ra nhánh rất là nhiều. Ví dụ như là cái thân này chẳng hạn. Đây, bây giờ cái mắt này của nó này đang ra 2 nhánh này. Đấy thì các bạn cứ nhân lên. Ví dụ mắt nào nó ra 1 nhánh, mắt nào nó ra 2 nhánh, nhưng mà mình thấy là đa số là nó ra 2 nhánh thôi. Như ở đây các bạn có thể thấy đây, nó cũng ra 2 nhánh đây, 2 nhánh hai bên đây, đây, đây. Đấy. Như thế thôi, rất là đơn giản. Ví dụ như là cây nào nó đổ, ví dụ như cây này nó đổ chẳng hạn. Đây. Cây nào nó đổ thì nó cũng ra 2 nhánh đây, và đây một loạt ra 2 nhánh bé bé đây. Đấy. Xong rồi đấy, xong rồi cứ thế là mình rắc phân, thêm tro để rắc thôi, để cho các cái nhánh này nó lớn để chờ mình thu hoạch thôi, chứ chả có gì cả. Như đây các bạn có thể thấy đây, đấy. Mình có thể rổ lên luôn cho các bạn xem đây, đấy, mình cắt như thế. Xong là về sau là gốc là mỗi gốc có lên 2 nhánh giống như của mình đây. Như thế là ok. Và bây giờ tiếp theo đó là trộn phân và cho bếp để bón cho rau muống sau khi đã thu hoạch. Mời các bạn cùng xem tiếp. Và bây giờ tiếp theo đến là phần trộn phân để bón cho rau muống sau khi thu hoạch. Thì mình hãy bón như sau. Đó là một phần phân chuồng đã hoai mục và một phần tro hoặc là chấu hun. Ở đây mình dùng tro bếp. Phân chuồng hoai mục ở đây mình cụ thể là mình dùng phân bò. Sau đó ta cho thêm một chút nấm đối kháng Trichoderma. Để một chút thôi, rắc đều trên bề mặt. Xong là trộn đều lên tro hoặc là chấu hun và phân chuồng hoai mục, mỗi thứ một phần bằng nhau. Trộn đều lên. Nếu mà các bạn có đất cũ hoặc là đất khô, các bạn trộn thêm một phần đất khô vào cũng được. Nhưng mà phải bón nhiều hơn. Ví dụ như là mình bón mỗi cho bếp với cả phân chuồng hoai mục này thì mình chỉ rắc qua trên bề mặt thôi, chứ mình không rắc nhiều. Rắc nhiều là rau muống nó cũng rất dễ chết sót. Bởi rau muống nó chỉ cần ít phân thôi, chứ nó không cần quá nhiều phân. Nó chỉ cần lúc nào cũng đủ nước là ok. Rau muống đủ nước thì ăn nó không bị chát và bị đắng. Chứ rau muống mà đã trồng cạn rồi là còn thiếu nước thì đến khi thu hoạch ăn sẽ rất là chát, cứng và đắng. Thậm chí luộc lên cái nước nó cứ đỏ quạch ấy. Đấy. Các bạn có thể thấy sau khi mình đã trộn đều xong, mình đi rắc. Mình đi rắc qua từng chậu một. Đây mình chỉ rắc qua thôi. Như mình trồng thùng cá hồi thì mỗi thùng mình chỉ bón qua một vốc như này thôi. Nó vào một độ 1 bát ăn cơm. Trong miền Nam gọi là chén đấy. Thì mình ở ngoài này mình gọi là 1 bát ăn cơm. Thì đây, tầm một vốc như này. Một thùng thôi, chứ mình không bón nhiều. Đây các bạn có thể thấy cái thùng phân do mình vừa mới trộn đây. Như mình bón, mình một tay cầm máy quay và một tay mình bốc để mình bón. Thì như chậu thùng cá hồi này mình vừa mới quay xong đấy, thì mình chỉ bón 2 nắm thôi, rắc qua như thế này thôi. Đấy, mình bón 2 nắm là vào thành một vốc là vừa. Nó chỉ thế thôi, chứ không bón nhiều đâu. Bón nhiều cây chết sót, nó vàng lá đấy. Các bạn chú ý là như thế. Và khi đã bón xong, đây như chậu này bón xong thì nếu mà
cái mầm gốc của rau muống mới nó lên thì nó lên tầm đây, nhờ cái chậu này có mấy cái mầm nó ngỏng lên rất là cao đây, mình có thể cho các bạn xem luôn. Đây ạ. Khi mà mình bón xong ban đầu này rồi thì sau cái mầm gốc nó dài bằng tầm này thì các bạn bón như mình thêm một lượt nữa và chỉ tưới nước và chờ ăn thôi, chứ không phải bón thêm cái gì nữa. Tại vì bón nhiều là rau muống nó sẽ vàng ệch cả lá ra, chứ là không lớn được đâu. Đấy, mới đầu cắt thì mình chỉ bón như thế thôi. Và về sau rau muống nó lên lại thì nó dài bằng tầm này rồi thì các bạn bón thêm một lần nữa và chờ ăn, tưới nước chờ ăn thôi, chứ không phải bón nhiều. Các bạn chú ý là như vậy ạ. Đấy, mình chỉ bón vậy thôi, qua vậy thôi để thúc cho cây nhanh nảy mầm và mầm nó khỏe. Và sau khi đã nhỡ như lúc nãy mình làm mẫu cho các bạn rồi đấy, thì tiếp tục bón thúc thêm một lần nữa. Mình nói thật là từ những ngày đầu mình lập kênh ra, mình chia sẻ với các bạn thì các bạn có thể để ý thấy là mình rất ít khi mình bón phân nước. Mình chỉ có bón phân khô thôi, chứ mình không bón phân nước. Tại vì là cái phân nước mà mình xử lý không tốt thì sẽ rất là mùi. Mà đầu tiên là mùi ảnh hưởng đến nhà mình, cái thứ hai là ảnh hưởng đến hàng xóm. Tại vì mình trồng rau ở trên sân thượng ở thành phố, chứ không phải ở vùng nông thôn mà có cánh đồng nó rộng rãi thì nó không sao. Nên là mình chuyên gia mình bón phân khô thôi, chứ mình ít khi bón phân nước lắm. Phân nước mình ủ sai quy trình một phát là nó rất là mùi. Mà khi tưới thì rất tốt thôi, nhưng mà nó đã có mùi rồi thì bón nó ảnh hưởng đến cuộc sống gia đình. Thứ nhất là mùi, cái thứ hai là nó gây mất đoàn kết hàng xóm. Mình cái phân nước mình còn chả ngửi được, cái huống chi hàng xóm. Các bạn chú ý là như thế nhá. Cái phân nước các bạn có ủ thì các bạn phải ủ đúng quy trình, để nó chỉ gọi là hơi có mùi chua chua lên men thôi. Còn đâu là tốt nhất là các bạn cứ bón phân khô giống như mình, chả sợ ảnh hưởng đến ai cả, và rau vẫn cứ tốt. Và cái bón phân khô này thì rất là bền đất, tại vì là nó ở trên mặt đất, tất cả nó ở trên mặt đất, nó ngấm dần xuống, nó ngấm dần chất xuống dưới đất, chứ không như phân nước. Phân nước thì chỉ ào cái xong là nó thôi. Thế các bạn, mình chỉ chia sẻ kinh nghiệm với các bạn là như thế thôi. Còn đâu các bạn sẵn cái gì thì các bạn bón cái ý thôi, chứ mình không thế là kinh nghiệm của riêng mình. Và cuối cùng, video clip chia sẻ cách bón phân cho rau muống sau khi thu hoạch để rau muống được tốt và thu hoạch nhiều lần của mình đến đây xin phép được kết thúc. Các bạn có chỗ nào không hiểu thì xin để lại lời nhắn hoặc câu hỏi ở dưới phần bình luận của video, mình sẽ trả lời đầy đủ và dễ hiểu hơn. Xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.